Hướng dẫn hủy liên kết dịch vụ trên Momo. Đầu tiên, mở Momo, chọn nút tồi. Tiếp theo, chọn cài đặt thanh toán. Sau đó, chọn hóa đơn định kỳ và dịch vụ liên kết. Chọn dịch vụ muốn hủy liên kết. Chọn trạng thái liên kết. Bấm hủy liên kết. Vậy là bạn đã hủy liên kết dịch vụ thành công. Một số dịch vụ không thể hủy liên kết từ Momo, bạn có thể thay thế bằng tạm khóa liên kết.